C, right? And today I will teach you about ed or in adjectives. Okay? And firstly, I will give you some vocabulary. Được chưa? Đầu tiên cô sẽ cho các em một số từ mới để làm cho chúng ta có thể hiểu và dễ dàng làm bài tập. And the first one, look at the pictures. I have an example. The hot scenes embarrasses the audiences. Okay? Embarrass. Chúng ta có thể thấy ví dụ đây. The hot scene embarrasses the audiences. Có nghĩa là những cảnh nóng thì như thế nào đó đối với khán giả. Look at the baby. So it's been làm bối rối, ngượng ngùng. Is a verb. Okay? Đó là một động từ. Embarrass. Embarrass. Okay? And the next one. Disappoint. Disappoint. I have an example. My English exam result is not very good, so I feel disappointed. Ví dụ là kết quả tiếng Anh của tôi thì không tốt, vì vậy tôi cảm thấy rất là thất vọng. Right? Is a verb. Làm thất vọng. Disappoint. Disappoint. Okay? And the next one. Look at the pictures. They are so scared, right? We have the word terrify. Terrify. Có nghĩa là làm khiếp sợ, hoảng sợ. It has the same meaning with frighten. Nó có cùng nghĩa với từ frighten. Terrify. Terrify. Có nghĩa với đồng nghĩa với từ frighten là làm khiếp sợ, hoảng sợ. Chúng ta có tính từ của nó là terrifying. Terrifying. It has the same meaning with scary and frightening. Có nghĩa là rùng rợn, khủng khiếp. Terrifying là một tính từ. Okay? And the next. Satisfy. Satisfy. I have an example. He satisfies with his current job. Câu này có nghĩa là anh ấy thì như nào đó với công việc hiện tại của anh ấy. Thì chúng ta cảm thấy ở đây anh ấy rất là thích công việc của anh ấy. Thì có nghĩa là anh ấy rất là hài lòng. Ok? Satisfy có nghĩa là làm hài lòng, thỏa mãn. Ok, listen. Satisfy. Satisfy. And the next one. Amuse. Amuse. Example, my funny drawings amused the children. My funny drawing amused the children. Có nghĩa là những cái bức tranh hài hước của tôi thì như thế nào đó đối với bọn trẻ. Thì amuse ở đây có nghĩa là làm cho ai đó cười, làm cho ai đó vui. Listen and repeat. Amuse. Amuse. Okay? And the next one. Disgust. Disgust. This means làm chán ghét, kính tởm. Listen and repeat. Disgust. Disgust. And the next. Look at the picture. They are so angry, right? Angry. This means annoy. Annoy. Làm cho ai đó bực mình, khó chịu. Annoy. Annoy. And the last one. Confuse. Confuse. They confused me by asking so many questions. Câu này có nghĩa là họ thì làm tôi rối lên bằng việc hỏi quá nhiều câu hỏi. Thì confuse ở đây có nghĩa là làm cho ai đó khó hiểu hoặc là làm cho lung tung. It's a verb. Listen and repeat. Confuse. Confuse. Okay? Now look at this. Listen and repeat after me. The first one. Embarrass. Embarrass. Pay attention in stress. Okay? Chú ý vào trong bóng nhé. The first one again. Embarrass. Embarrass. Disappoint. Disappoint. Number 3. Terrify. Terrify. Frighten. Frighten. Terrifying. Terrifying. Scary. Scary. Frightening. Frightening. Number 4. Satisfy. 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 Amuse. Amuse. Disgust. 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 Annoy. Annoy. And the last one. Confuse. Confuse. And what does it mean? Do you remember?
Embarrass có nghĩa là làm bối rối, ngượng ngùng. Disappoint là làm cho ai đó thất vọng. Terrify có nghĩa là làm cho khiếp sợ. Satisfy là làm cho ai đó hài lòng, thỏa mãn. Amuse làm cho ai đó cười hoặc là vui. Disgust có nghĩa là làm cho ai đó cảm thấy kinh tởm hoặc là chán ghét. Annoys là làm cho ai đó cảm thấy khó hiểu. Làm cho ai đó cảm thấy bực mình. And the last one, confused có nghĩa là làm cho ai đó cảm thấy khó hiểu hoặc là lung tung. And now look at the picture. Can you guess the meaning? Right? Embarrass. Okay, embarrass. And the next, disappoint. The next one, scary. No, terrify. Okay. And the next, satisfy. And this one, amuse. Okay. And this one, disgust. And the next, annoy. And the last one, confuse. Okay. And next part, I will teach you about ed or in adjectives. We will on number one, ed adjectives. Okay. I have example. We are all surprised by the news. Câu này có nghĩa là chúng tôi thì cảm thấy rất là ngạc nhiên bởi cái tin tức đó. Thì các em chú ý đây, chú ý với chủ ngữ và tính từ. Chủ ngữ là we, surprised. And number two, were you disappointed by the film? Câu này có nghĩa là bạn có cảm thấy thất vọng với cái bộ phim đó hay không? Thì ở đây các em cũng sẽ chú ý vào chủ ngữ và tính từ đây cho cô, được chưa? Cô sẽ cho ví dụ cuối cùng. Number three, Anne was very frightened. Look at the subject, Anne, and adjective, frightened. Chúng ta có thể thấy ba ví dụ cô vừa cho. Chủ ngữ thì liên quan đến gì nhỉ? Is refer people or person. Nó thì liên quan đến người đúng không? Vì vậy chúng ta sẽ sử dụng tính từ thêm ed. Okay? Khi nào chúng ta thấy chủ ngữ là người thì thường tính từ sẽ thêm ed. Và cô sẽ có cách dùng là we can use adjectives that end with ed to describe people's feelings. Câu này có nghĩa là chúng ta thì sẽ sử dụng tính từ thêm ed để miêu tả cảm xúc của một ai đó. Okay? Thường thì chủ ngữ là người thì chúng ta sẽ là tính từ thêm ed, right? And the next one, in adjectives. I have an example. The ghost was very frightening. Câu này có nghĩa là con ma thì rất là đáng sợ, thì chúng ta cũng sẽ thấy chủ ngữ đây. The ghost là người hay là vật nhỉ? Thing or person? Is it a thing? Okay. And number two, is it an interesting trip? Look at this. Pay attention to the ghost and trip. Frightening, interesting. Okay. And the next one, I fell off my bike in front of everyone. It was so embarrassing. Okay. Tôi thì bị ngã xe trước đám đông. Nó thì rất là bối rối. Okay. It ở đây có nghĩa là cái việc ngã xe ở trước đám đông này đó là một sự việc đúng không? Vì vậy chúng ta sẽ sử dụng tính từ embarrassing, not embarrassed. Okay. Chúng ta sẽ sử dụng tính từ thêm word in, not ed. Okay. Thì qua ba ví dụ vừa rồi chúng ta đều thấy chủ ngữ ở đây refer, thing, nó đều liên quan đến sự việc đúng không? Vì vậy chúng ta sẽ sử dụng tính từ thêm đuôi in. Và cô có cách dùng là we use an adjective that ends with in to talk about a thing or a person that makes us have a thing, a feeling, or talk about characteristic of a thing, a person, or a situation. Có nghĩa là chúng ta sử dụng tính từ thêm đuôi in để nói về một vật hoặc là một người mang lại cảm xúc gì đó cho một ai đó,
hoặc là nói về đặc trưng hoặc là bản chất của một người, một người, một tình huống. Thì các em thấy ở ví dụ này, ở đây nó là một chuyến đi rất là thú vị. Ở đây trip là tính từ danh từ chỉ vật, thì ở đây cái interesting, chuyến đi thú vị này, từ này thể hiện bản chất đặc trưng của chuyến đi này, cho nên chúng ta sẽ thêm ngữ in, đúng không? Ở đây cũng vậy, con ma thì rất đáng sợ, thì đây là đặc trưng của con ma. Ok. Now we will practice with some example. Exercise 1. Number 1. Let's go to the Victor Cinema. I'm sure you will find the film A. Excites, B. Excite, C. Excited, D. Exciting. You can see that the film. Chúng ta thấy ở đây subject là phim. Tôi thì chắc chắn rằng bạn sẽ thấy bộ phim này rất là thú vị, đúng không? Thì ở đây bộ phim chỉ về vật, right? Vì vậy chúng ta sẽ sử dụng tính từ là ed or it. It? No. The correct answer is D. I'm sure you will find the film exciting. Okay? And number 2. I was to learn that the director of that gripping film has won the first prize. Interested or interesting. The subject I is refer person. Okay? Chủ ngữ là ai, liên quan đến người, đúng không? Vì vậy chúng ta sẽ sử dụng tính từ thêm ed. So the correct answer is C. Interested. Okay? C. Interested. I was interested to learn. And number 3. We were with the latest film of that director. Satisfying, satisfactory or certified. We là người, đúng không? It's the same sentence too. Ở thì giống với câu số 2. We là chỉ người, vì vậy chúng ta cũng sẽ sử dụng tính từ là thêm ed. So the correct answer is D. Satisfied. And number 4. The movie on TV last night made me bored or boredom. Bộ phim tối hôm qua thì làm cho tôi cảm thấy rất nhàm chán. Thì ở đây bộ phim này làm cho ai đó cảm thấy gì đó, được chưa? Thì ở đây làm cho tôi cảm thấy nhàm chán thì chúng ta sẽ sử dụng là bored. C. Okay, bored. Number 5. Trung finds horror films really disgusting or disgusted. Okay, Trung thì cảm thấy bộ phim kinh dị này rất là kinh khủng, rất là kinh tởm á. Thì ở đây chúng ngữ là horror film, bộ phim kinh dị là chỉ về vật, đúng không? Vì vậy chúng ta sẽ sử dụng tính từ thêm in. Okay, disgusting is the correct answer. And we continue with exercise 2. Complete the sentences with the correct form of the adjective in blankets. Number 1. Is an film and every time I start watching it. Interest. Câu này các em sẽ phải sử dụng từ interest để biến thành interested hoặc là interesting để điền phù hợp vào chỗ trống. Thì các em thấy đầu tiên đó là một bộ phim rất là thú vị, được chưa? Thì chúng ta thấy đây đó là một bộ phim thú vị, thì đây có nghĩa là bản chất của bộ phim này, đúng không? Và đây là chỉ vật, vì vậy chúng ta sẽ sử dụng tính từ là interesting. Ok, interesting. Đó là một bộ phim rất là thú vị và tôi thì thấy hứng thú mỗi lần tôi bắt đầu xem nó. Thì ở đây chủ ngữ là người, đúng không? Chúng ta sẽ chú ý vào các chủ ngữ ở trong câu. Thì ở đây chủ ngữ là người thì chúng ta sẽ đi với tính từ là interested. Ok, I'm interested every time I start watching it. Number 2. I have never felt as terrified as I did when I watched that horror film. Tôi thì chưa từng cảm thấy hoảng sợ như vậy khi tôi xem cái bộ phim kinh dị này. Thì ở đây the subject I, so we use adjective terrified, not terrifying. Okay, terrified. And number 3. We was all very about the school trip, but it wasn't a trip at all. Pay attention, subject we and subject it. Okay? Chúng tôi thì cảm thấy
hứng thú với cái chuyến đi du lịch của trường, nhưng mà nó thì không phải là một chuyến đi rất thú vị. Ok, thì ở đây chúng ta thấy chúng là người, vì vậy ở đây chúng ta sẽ dùng tính từ là excited or exciting. Excited? No, we use excited because we use the person. Okay, and it wasn't an interesting trip. Exciting trip. Ở đây là một chuyến đi thú vị, nó là bản chất của chuyến đi này, được chưa? And the last one. A, is it a short conversation? A, was it a good film? B, no, it wasn't very interesting. In fact, it was really boring. Đó có phải là một bộ phim hay không? Người bé trả lời là không. Nó thì không thú vị. Trong thực tế, nó thì rất là nhàm chán. Thì chúng ta thấy ở đây, subject is refer the film. Chủ ngữ is ở đây có nghĩa nói về bộ phim này, được chưa? Thì ở đây, bộ phim là một vật. Vì vậy chúng ta sẽ sử dụng tính từ là interesting. Ok, interesting. The same. It ở đây và it ở đây đều chỉ bộ phim này, được chưa? Đều là bản chất của bộ phim này. Vì vậy tương tự ở đây chúng ta sẽ dùng là boring. Okay, boring. And this is the end of the lesson today, and I have permission for you. Được chưa? Sau khi xem xong video này, cô yêu cầu các em đầu tiên ghi toàn bộ từ mới và nghĩa của các từ đó vào vở. Và tiếp theo các em sẽ ghi cách dùng và cách dùng của các tính từ thêm ed hoặc là thêm in. Cô đã viết được đến rồi, và các em sẽ tự lấy ví dụ tương ứng cho với tính từ thêm ed hoặc là với tính từ thêm in. Câu số 3 là ghi và làm lại bài tập số 2 vào vở. Chính là bài tập này. Được chưa? Chính là bài tập này, các em sẽ ghi và làm lại đầy đủ bài tập này vào vở. Ok? And this is the end of lesson today. Goodbye.